Yan, yan. Paano yung unaw yan? Minsan sa akin, kung gusto ko, rất yêu tôi, tôi có cái thứ gần như có một lòng, tôi đây tôi đã thành một kiệt rồi, mình là vừa có lần vừa, mình cũng có gần thương, sẽ còn buồn, dùng mấy cái đó rồi đâu, nhưng như em, nó cũng không sao, không ngờ cái cháu thường xuân, bữa gì, rồi. Phải lọc răng cưa.
Rồi. Không. Rồi cô dâu chú rể phải nằm ở gần bếp, phải dậy nấu cơm chứ. Sớm xuống. Nấu cơm xong thì mời con mời u dậy đánh răng rửa mặt ăn cơm. Đúng không Phương? Con mời u dậy đánh răng rửa mặt ăn cơm. Đàn ông của phim Việt Nam cũng buồn cười hết đấy. Không biết như kia có các cụ có thế không, nhưng mà đóng phim này hình tượng của các cụ nhìn giống giống là phết đấy. Rồi.